Thứ nhất là Scott cảm giác sinh viên Việt Nam rất là khát vọng. Đối với họ, giáo dục rất là quan trọng. Cho nên có cơ hội học ở Fulbright chẳng hạn, thì họ take it very seriously. Họ chú trọng và quý cái cơ hội học tập. Không riêng Scott mà tất cả các giáo sư ở Fulbright thì họ cũng nhận xét như vậy, mà cảm giác rất là đúng. Đó là thứ nhất. Thứ hai là họ rất là lạc quan. Đó là một cái đặc điểm của người Việt nói chung trong giai đoạn đổi mới đặc biệt. Scott nghĩ là không có nước nào trên thế giới mà Scott đi lạc quan như Việt Nam. Không phải là không có vấn đề. Đương nhiên thì xã hội luôn luôn đem lại những cái thử thách mới. Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với Education mùa thứ tư. Hôm nay Hùng hân hạnh được mời đến trường quay một khách mời đặc biệt, Chủ tịch kiêm Hiệu trưởng Đại học Fulbright Việt Nam, tiến sĩ Scott Vision. Tiến sĩ Scott Vision chính thức trở thành Chủ tịch kiêm Hiệu trưởng kế nhiệm của Đại học Fulbright Việt Nam vào tháng 7 năm 2023. Trước khi gia nhập Fulbright, tiến sĩ là Giám đốc trường quốc tế học David L. Boren, đồng thời là Phó Hiệu trưởng phụ trách chương trình liên kết toàn cầu, và giáo sư danh hiệu William J. Crown Jr. ngành địa chính trị tại Đại học Oklahoma, Hoa Kỳ. Trong sự nghiệp của mình, tiến sĩ Scott Vision từng sinh sống và làm việc nhiều năm tại châu Á. Tiến sĩ là thành viên lãnh đạo của các sáng kiến đổi mới giáo dục tại Đại học New York, phân hiệu Thượng Hải, và trường chính sách công Lý Quang Diệu, Đại học Quốc gia Singapore. Đặc biệt, tiến sĩ có mối liên hệ sâu sắc và bền chặt với Việt Nam từ giữa những năm 1990 khi còn là nghiên cứu sinh sau đại học và làm việc với nhiều tổ chức thuộc Liên Hiệp Quốc và các tổ chức phi chính phủ. Đầu tiên thì em xin đại diện của ekip Education của Vietcetera rất là cảm ơn hiệu trưởng Scott Vision. Đã dành thời gian đến trao đổi với Education. Em rất là cảm ơn anh. Cảm ơn nhiều lắm. Quá vui có mặt ở đây. Thì giống như em vừa mới trao đổi với anh Scott, thì cái theme mùa 4 của Education của tụi em á, thì nói về chủ đề là làm mình, có nghĩa là cái hành trình mà chúng ta càng gần hơn với cái phiên bản mà nó nguyên bản của mình hơn. Thì tụi em đã đi rất nhiều cái topic, rất là nhiều cái chủ đề, ví dụ như là mình nè, rồi chấp nhận mình nè, thương mình nè, hiểu mình nè. Thì hôm nay thì tụi em cảm thấy rất là vinh dự khi mà mời được anh Scott đến với trường quay của Education hôm nay để chia sẻ về cái chủ đề tin mình, có nghĩa là tin tưởng vào bản thân mình. Đó. Thì chắc là để bắt đầu một cái buổi trao đổi của anh em mình á, thì em muốn hỏi ý kiến của anh Scott á, là anh Scott nghĩ là cái chuyện là tin tưởng vào bản thân mình á, nó có quan trọng không? Vô cùng quan trọng. Và tôi nghĩ rằng thực ra là cái vấn đề tin tưởng vào mình là cái gốc rễ của nền tảng của giáo dục. Toàn người, toàn diện của con người. Bởi vì nếu mà không biết thì phải theo đuổi cái mục đích của chính mình đặt ra thì mới thành công được trong đời. Con người thì chỉ có thể xác định được những giá trị sống và theo đuổi về mặt nguyên tắc của cuộc sống của họ do chính họ đề ra, chứ không phải người khác. Mà để làm điều đó thì bắt buộc phải tin tưởng vào mình. Mà đó là một cái quá trình khá dài, có thể nói là cả đời, để hình thành cái khái niệm bản thân mình là gì. Mà hơn thế nữa thì muốn tin tưởng vào mình thì phải hiểu bối cảnh của xã hội và hiểu cái cấu trúc của cuộc đời con người, có thể nói như vậy. Vậy thì đó là một bài học rất nan giải trong đời, mà không có gì quan trọng hơn. Mà tôi chúc mừng Hùng đã lấy chủ đề này làm trọng tâm của season này. Thật ra chính là cái ý tưởng này, thật ra là tụi em cũng may mắn là mượn từ cái cảm hứng của một khách mời đầu tiên của mùa này, đó là nhà văn Minh Ngọc. Thì cô, khi mà tụi em đặt cái câu hỏi cuối cùng cho cô á, là đâu là cái lời khuyên cô thể chia sẻ cho những cái người
những bạn trẻ, những người đang ở độ tuổi 18-25 chuẩn bị bước vào một cái cuộc đời lớn hơn á, thì cô đã dùng từ là hãy làm mình. Và thật ra lúc mà khi tụi em nghe được thì tụi em rất là tâm đắc. Và tụi em ngay lập tức là trong lúc thu hình thì tụi em đã xin phép cô được phép sử dụng cái chữ làm mình đó thành một cái chủ đề lớn. Thì quay lại cái phần trả lời của anh Scott á, thì em có thấy được rất là nhiều cái ý. Trong đó là anh Scott có bàn đấy là hai cái ý quan trọng đó là bối cảnh xã hội và cấu trúc cuộc đời á, anh Scott. Anh có thể giải thích thêm cho khán thính giả của Education là tại sao, thứ nhất là bối cảnh xã hội mình đang muốn nói về cái gì, rồi cấu trúc cuộc đời mình đang muốn nói về cái gì, và tại sao nó quan trọng, được không anh? Đương nhiên, thứ nhất là cái vấn đề hiểu mình không phải là một cái gì đó lạ. Con người ngay từ đầu phải tìm những câu trả lời đối với câu hỏi này. Đúng không anh? Khi sinh ra thì không biết gì hết. Thì dần dần thì hiểu phần nhỏ của bối cảnh của mình. Quá trình giáo dục là quá trình mở rộng thêm cái phạm vi có kiến thức mà tìm được mình trong cái bối cảnh như vậy là cái thử thách lớn nhất của giáo dục. Muốn làm như vậy thì sao? Thứ nhất thì phải cởi mở đối với thế giới. Muốn cởi mở thì cũng phải có một cái môi trường không có đe dọa gì hết, an toàn về mặt tâm lý cho con người, cho trẻ em, mà kể cả cho những sinh viên ở đại học, thì họ phải cảm giác an toàn trong tâm lý, thì họ mới khám phá được những gì nằm xung quanh mình, để hiểu được thêm chính bản thân mình. Cho nên để xây dựng cái bối cảnh an toàn tâm lý như vậy, thì chúng tôi phải hết sức cố gắng để thiết kế một cái chương trình học tập kèm theo những gì nằm ngoài lớp học, những cái hoạt động mà ngoài lớp học có thể phục vụ được cho con người thực sự yên tâm, có thể biểu hiện được sự cởi mở của họ, mà tạo cho họ những nguồn lực để giúp cho họ phát huy được cái niềm tin và cái tìm cởi mở của họ. Câu hỏi của Hùng rất là đa dạng, thực sự vô cùng. Có thể trao đổi được cả năm, không hết được chủ đề này. Em hiểu nha, có nghĩa là em nhận được những cái từ khóa quan trọng, những cái keyword, ví dụ như đó là cái môi trường nó phải an toàn để cho mà bạn sinh viên phải cởi mở. Thì an toàn nhưng mà không phải quá an toàn. An toàn nhưng không phải quá an toàn. Phải sẵn sàng từ cái vị trí an toàn, điểm xuất phát phải như vậy, nhưng mà phải cố gắng, tiếng Anh gọi là push yourself out of your comfort zone also, đúng không? Tức là đưa mình ra khỏi cái vùng an toàn phần nào đó, từng bước, nhưng mà không phải quá mức. Phải vừa phải. Để làm như vậy là chính cái đấy là thiết kế một cái quá trình đào tạo hoặc là giáo dục cho toàn người, cho phù hợp. Thật ra em rất là thích cái tiếng Anh của cái chuyện là comfort zone. Bởi vì thực ra khi mà nó chuyển ngược của tiếng Việt á, thì khi nó dịch là chữ vùng an toàn á, thì thật ra thì em nghĩ nó chưa có trọn vẹn hết được cái ý nghĩa đó. Có nghĩa là thật ra cái chữ tiếng Anh nó hay là comfort zone, nó là cái khu vực. Theo em hiểu là bản năng con người thì chúng ta thường không chủ động thích sự thay đổi. Có nghĩa là cái vùng quen thuộc, đúng không anh? Thì cái vùng nó tạo ra sự thoải mái. Nhưng mà sẵn bên trong chúng ta thì có cái nhu cầu là chúng ta muốn được tiến bộ hơn, muốn được vượt trội hơn. Thì rõ ràng chúng ta phải step out of cái comfort zone đó. Chúng ta phải bước ra khỏi cái vùng thoải mái đó. Và có thể nó an toàn hơn chúng ta nghĩ. Quá là quan trọng. Quá là quan trọng, đúng.
Mà hơn thế nữa thì xã hội hiện nay có quá nhiều thay đổi xung quanh mình. Cuộc đời sẽ đem lại bao nhiêu thay đổi, mà những cái thay đổi này ngày càng nhanh chóng. Có đúng không? Yeah. Không có chậm lại được đâu. Cho nên quá là quan trọng cho mình ngày càng thoải mái với sự thay đổi xung quanh mình. Yeah. Vì thôi chẳng hạn, cả đời thôi đi rất nhiều nước khác nhau, hơn một nửa cuộc đời của tôi sống ở nước ngoài, khoảng hơn chục quốc gia khác nhau. Yeah. Bây giờ thì nếu như không có sự thay đổi ấy thì đó chính là vấn đề cho tôi. Tôi theo đuổi những cái sự đa dạng đó, và rất thích cảm giác rất thoải mái trong điều đó. Mỗi người khác nhau. Tôi bây giờ là hiệu trưởng của trường đại học, đúng không? Ở trường đại học thì phải quản lý rất nhiều khu vực khác nhau. Tôi nhận thấy sau nhiều năm đóng cái vai trò quản lý, mỗi người có cái khả năng thích ứng với cái môi trường của họ khác nhau. Có một số người thì rất không thích thay đổi. Kể cả họ có thể tự nói thẳng với mình không thích thay đổi gì. Thì họ cũng đang hiểu mình, đúng không anh? Tiếng Anh gọi có một người đã nói với Scott là I don't like changes. Can we please keep things stable? Muốn theo đuổi cái chương trình ổn định thôi. Thì mặt khác thì có một số người có thể thích ứng được, mà họ sẵn sàng đương đầu với thay đổi như vậy. Scott thì rất thích thay đổi nói chung. Cho nên tôi phải nhận ra trong những năm gần đây, khi tôi ngày càng có nhiều kinh nghiệm quản lý, là phải quản lý một cách linh hoạt để hiểu được không phải bất cứ mọi người nào thích sự thay đổi như tôi. Hùng có hiểu không? Em hiểu. Phải biết thông cảm nhiều hơn với những người chưa phát huy được, hoặc là cái sở thích của họ thì đơn giản. Nói một cách đơn giản là sở thích của họ thì không phải nhiều thay đổi như vậy. Em hoàn toàn đồng tình, tại vì nếu quay lại cái phần chia sẻ ban đầu của anh Scott á, anh Scott có nói về là thực ra để xây dựng một cái chuyện mà cái sự tin tưởng bản thân thì nó nên có một cái sự kết nối với hai cái yếu tố quan trọng, đó là bối cảnh xã hội, vì bối cảnh xã hội là luôn thay đổi. Thế giới luôn chuyển kênh mà. Cái thứ hai nữa là cái cấu trúc cuộc đời, mình không mãi mãi là thiếu niên được, thì mình cũng phải trưởng thành, rồi mình cũng phải đi đến một số cái giai đoạn khác của cuộc đời, đúng không anh? Em hoàn toàn đồng tình. Mà anh nói bối cảnh của xã hội. Bối cảnh của xã hội là gì? Thì không phải chỉ là tin tức đọc trên báo mà thôi, mà bao gồm những sự thay đổi trong giá trị xung quanh mình, sự đa dạng của giá trị trong xã hội, mà ngày càng mình sẽ cảm giác rõ hơn khi bước vào quá trình giáo dục như vậy. Mình sẽ phát hiện ra cuộc sống không phải đơn giản như mình tưởng. Cái gì mình tưởng thì có thể là sẽ phức tạp hơn nhiều. Shakespeare cũng nói là there are many more things than are thought of under the sun than your philosophy, right? Có quá nhiều cái sự đa dạng là vô cùng trong thế giới này. Thì đương nhiên mình sẽ không thoải mái rồi. Bởi vì sẽ cái mà mình không hiểu, hoặc là lúc đầu không hiểu, sẽ vượt qua cái mình hiểu hơn nhiều. Mà càng biết nhiều thì càng biết là mình không hiểu nhiều. Và điều đó phải thừa nhận thì có thể không thoải mái được. Em muốn hỏi có ý như vậy có phải là một cái môi trường đại học mà giống như ở Fulbright á, thì nó là nhà trường sẽ thiết kế nó giống như một cái không gian xã hội để thu nhỏ, nơi mà cái sự thay đổi nó được thiết kế để cho sinh viên làm quen, nhưng nó an toàn và nó thoải mái hơn, đúng không anh?
An toàn là quan trọng, đương nhiên. An toàn xuất phát từ tôn trọng, còn sự đa dạng, điều đó vô cùng quan trọng. Bởi vì không có cái đấy thì làm sao mà phát huy được tiềm năng của mọi người, làm sao họ tìm được nơi của mình mà khơi mở được, làm sao họ thả lỏng được sự băn khoăn của họ. Vậy mức độ đa dạng và cái tính thay đổi của một cái môi trường đại học Fulbright nó như thế nào? Mức độ đa dạng thì thể hiện ở rất nhiều phương diện khác nhau. Chẳng hạn bây giờ ở Fulbright thì hầu như tất cả các sinh viên là người Việt, không đa dạng đúng không? Nhưng mà mặt khác thì Việt Nam phong phú thế nào? Chúng tôi cố gắng tuyển sinh từ khắp nước, từ khắp vùng, miền Bắc, miền Trung, miền Nam, các vùng khác nhau. Theo tôi hiểu thì có lẽ Fulbright là một trong những trường đại học duy nhất ở Việt Nam hết sức cố gắng để tuyển sinh từ các vùng như vậy. Điều đó cũng thể hiện sự đa dạng đúng không? Hơn thế nữa có đa dạng về mọi cái khác, dân tộc về dân tộc chẳng hạn, đa dạng về khái niệm của họ, về cách sống, về kinh tế xã hội. Ở Fulbright thì chúng tôi rất là chú trọng việc đưa cấp học bổng cho những sinh viên không có khả năng về mặt tài chính để học ở trường đại học Fulbright. Bởi vì không có sự đa dạng như vậy, làm sao theo đuổi được nguyên tắc công bằng trong tiếp cận giáo dục, có tính chất quốc tế. Còn sự thay đổi thì sao anh? Làm sao để cho một sinh viên đại học Fulbright họ thích ứng với sự thay đổi? Thích ứng với sự thay đổi thông qua rất nhiều phương diện khác nhau trong cái quá trình học tập. Thứ nhất là trong cái curriculum, cái nội dung học tập, thì họ phải đương đầu với rất nhiều môn khác nhau, chứ không phải cái môn mà chính họ nghĩ là họ muốn chuyên vào đó, mà phải học được core curriculum, những môn khác, những môn mang tính chất là giúp cho họ gắn kết kiến thức giữa các lĩnh vực khác nhau, để cố gắng phân tích một cái vấn đề từ nhiều khía cạnh khác nhau. Điều đó không thoải mái được, bởi vì nhiều khi mình muốn phân tích một cái vấn đề nào đó thì không riêng có thể áp dụng được một cái khuôn khổ nào đó từ một cái lĩnh vực, chẳng hạn mình là nhà kinh tế học, thì nếu mình là nhà kinh tế học thì muốn áp dụng một cái mô hình phân tích nào đó xuất phát từ môn kinh tế học, nhưng mà muốn giải quyết một cái vấn đề trong xã hội, có lẽ đó là một cái phần mà thôi. Đó là một cái phần nào đó, thì phải gắn với chính trị, quản lý, quá trình thực hiện và những cái môn khoa học nữa. Chẳng hạn muốn hiểu về sustainability, tính bền vững trong môi trường chẳng hạn, thì rất nhiều phương diện khác nhau sẽ xuất hiện. Cho nên cái chương trình giảng dạy ở Fulbright nhằm giúp cho họ bắt buộc phải đương đầu với kiến thức trên nhiều lĩnh vực. Có nghĩa là khi ra cái chương trình học nó vốn được thiết kế để giúp cho các bạn sinh viên có một cái hình dung toàn cảnh về thế giới toàn cảnh về đang chuyển động, đang thay đổi, đúng không anh? Đúng rồi. Toàn cảnh là một, và thứ hai nữa thì hiểu được bản chất của vấn đề là gọi là interdependent. Là mọi thứ nó ảnh hưởng lên nhau. Ảnh hưởng đến nhau, lẫn nhau, ảnh hưởng lẫn nhau. Đó là cấu trúc cuộc đời. Đó là cấu trúc của xã hội. Cấu trúc của xã hội, cấu trúc của cuộc đời. Là hiểu được cái mối ảnh hưởng khác nhau. Đó là cái điểm xuất phát. Không có nghĩa là mình không đi sâu vào chuyên môn. Sinh viên Fulbright có đi sâu vào chuyên môn, đặc biệt trong năm thứ 2, thứ 3, thứ 4. Nhưng mà nhất là ban đầu thì phải hiểu được vấn đề trong bối cảnh.
Thứ ba nữa thì tôi xin nói là cũng rất là quan trọng cho họ làm việc cùng nhau. Ở rất nhiều trường đại học truyền thống giáo dục là học tập một mình, là mình có thể làm được cái gì, có thể phân tích như thế nào, có thể có performance như thế nào. Nhưng mà ở Fulbright thì rất chú trọng hợp tác cùng nhau. Nó cũng phù hợp với cấu trúc xã hội luôn, đúng không? Đúng không? Trong xã hội rất ít có hiện tượng là một người giải quyết được một cái vấn đề nào đó. Thì đương nhiên phải hợp tác với người khác. Thì sẽ học ở đâu? Hợp tác không phải một cách random, mà hợp tác một cách bài bản, toàn diện, một cách có hiệu quả. Thì học ở đâu? Anh có bao giờ lo lắng cái chuyện là khi những cái bạn sinh viên khi còn đang rất là trẻ, khi họ đang ở độ tuổi 19, 20, 21 đó, mà họ được vẽ ra một cái viễn cảnh thế giới rất là lớn, rất là rộng lớn, có rất nhiều sự thay đổi á, thì họ có cảm thấy họ có nhỏ bé quá không? Nó có ảnh hưởng đến cái sự tự tin của bản thân của họ không? Không, tôi chưa thấy vấn đề đó. Nói chung thì nếu như họ học tập xuất phát từ cái tính cởi mở của họ, nếu chính họ có cái nhu cầu học tập về bên ngoài cả về trong, thì điều đó sẽ khuyến khích cho họ trong hành trình này. Thật ra cũng hơi ngoài lời chút thôi. Thật ra em rất muốn hỏi kinh nghiệm của một cái nhà làm giáo dục rất là nhiều năm và đã đi được là rất nhiều nơi trên thế giới á. Em muốn hỏi anh là mặc dù anh tiếp quản cái vị trí là chủ tịch kiêm hiệu trưởng Đại học Fulbright Việt Nam từ cũng thời gian cũng gần đây thôi. Đúng một năm. Tháng 7 2023 đúng không ạ? Đúng rồi. Thì có lẽ nó cũng còn hơi, nó cũng chưa có quá dài. Nhưng mà em vẫn rất là muốn hỏi anh là cái ấn tượng của anh về cái mức độ tin tưởng của bản thân á, của sinh viên Việt Nam thì nó so như thế nào với những cái sinh viên ở những cái trường ưu tú khác trên thế giới như là Mỹ hay Trung Quốc? Con người là con người. Thì phải nói như vậy. Tôi thấy là ở đâu cũng chủ yếu là cấu trúc cuộc đời thì giống nhau. Có đúng không? Nhưng mà thứ hai nữa thì có ấn tượng rất là hay về sinh viên ở Fulbright. Chủ yếu là tiếp cận với sinh viên ở Fulbright là chính. Nhưng mà nói chung sinh viên Việt Nam thì rất là cởi mở, mà rất là khát vọng mở rộng cái kiến thức của họ, mà thực ra là tương đối tự tin đấy. Tương đối tự tin. Tôi thấy rất là ấn tượng tốt. Thì nói một cái ví dụ rất là nhỏ thôi. Scott quá là ấn tượng về cái khả năng học tập ngoại ngữ của sinh viên Việt Nam. Tiếng Việt của Scott thì đã học qua khoảng 3-4 năm. 3 năm ở Việt Nam cách đây 30 năm. Khi còn trẻ thì đã sang Việt Nam để thực hiện vậy là anh có một cái nhân duyên, một cái nhân duyên Việt Nam 3 thập kỷ rồi á. Nhưng mà đã ở đây, đã có một cái 3 năm ở Hà Nội thực hiện đề tài nghiên cứu vân vân. Thì rất là thuận lợi cho Scott học tiếng Việt. Nhưng mà tiếng Việt vẫn còn kém. Không, tiếng Việt của anh là giỏi rồi. Tính ra là học 3 năm. Không. Bởi vì học ở Việt Nam thì đáng lẽ là phải học rất là nhanh. Nhưng mà tôi gặp rất nhiều sinh viên Việt Nam chưa có cơ hội đi nước ngoài, mà chỉ học ở nhà thôi, học ở trường và ở nhà, xem các cái chương trình như Friends, thì các cái TV series, đúng không? Và học thông qua đó mà thành không quá tốt đẹp, mà coi đó là chuyện bình thường. Thì rất là ấn tượng về cái tự tin của họ, và đánh giá quá cao nỗ lực và sự khơi mở và sự persistence, có nghĩa là tức là không give up được, không cứ tiếp tục, bởi vì học ngoại ngữ thì rất là khó thực sự. Bây giờ thì Scott cũng thấy căng thẳng đấy, bởi vì đang nói chuyện bằng tiếng Việt khá lâu như vậy, mà đang cố gắng thể hiện những cái nội dung khá là phức tạp. Chính đối với Scott thì thấy khó. Nhưng sinh viên thì sao?
thì cũng họ phải làm như vậy mỗi ngày trong lớp ở Fulbright, bởi vì trường đại học dùng tiếng Anh mà thôi. Cho nên rất là đánh giá rất là cao cái nỗ lực của họ, mà sự cởi mở của họ. Thực sự. Nhưng mà anh có thể chia sẻ với em có cái nét riêng gì rất là đặc biệt của sinh viên Việt Nam mà anh thấy ấn tượng không? So với sinh viên của các quốc gia khác không? Có một số ấn tượng. Thứ nhất là Scott cảm giác sinh viên Việt Nam rất là khát vọng. Đối với họ, giáo dục rất là quan trọng. Cho nên có cơ hội học ở Fulbright chẳng hạn, thì họ take it very seriously. Họ chú trọng và quý cái cơ hội học tập. Không riêng Scott mà tất cả các giáo sư ở Fulbright thì họ cũng nhận xét như vậy, mà cảm giác rất là đúng. Đó là thứ nhất. Thứ hai là họ rất là lạc quan. Đó là một cái đặc điểm của người Việt nói chung trong giai đoạn đổi mới đặc biệt. Scott nghĩ là không có nước nào trên thế giới mà Scott đi lạc quan như Việt Nam. Không phải là không có vấn đề. Đương nhiên thì xã hội luôn luôn đem lại những cái thử thách mới. Có một cái lý thuyết thế này, tôi thấy hay. Muốn tạo cơ hội cho con người làm việc một cách rất là hiệu quả, nhất là họ càng tri thức, càng có thể, thì phải có 3 yếu tố. Yếu tố thứ nhất là autonomy, là sự tự chủ. Thứ hai là phải gắn liền nỗ lực của họ với cái kết quả một cách có rõ ràng. Tức là mình càng cố gắng sẽ đem lại cái kết quả càng tốt. Cái đó là result driven or excellent results. Yes, exactly. A link, tiếng Anh gọi là a link between effort and reward. There should be some confidence. Phải tin rằng cái nỗ lực nó sẽ được đền trả, sẽ có kết quả tốt đẹp. Thứ ba là complexity, tính phức tạp. Thì muốn có công việc không phải quá đơn giản và repetitive và liên tục làm giống nhau. Thực ra là con người không muốn như vậy đâu. Không muốn làm trong nhà máy, từng làm một cái công việc quá nhỏ liên tục mà đơn giản mà không có đòi hỏi đầu óc hoạt động gì hết. Con người không thích như vậy đâu. Thì phải có cái tính phức tạp trong công việc, nhưng mà vừa phải có thể đưa đầu về. Ý của Scott là Việt Nam hiện nay có cả 3 yếu tố đó để đáp ứng được nhu cầu con người muốn tự phát triển cho họ, mà làm cho họ càng ngày càng lạc quan. Bởi vì có tự chủ, trong nền kinh tế thì mọi người có thể theo đuổi được rất nhiều cơ hội. Đó là bản chất của đổi mới. Theo tôi nghĩ mà nền kinh tế Việt Nam phát triển quá mạnh. Tính phức tạp thì có quá đầy đủ ở Việt Nam. Tính phức tạp trong công việc, đúng không? Tính phức tạp trong công việc có nghĩa là có cái cơ hội đổi mới công việc, làm công việc theo nhiều cái cách thức khác nhau. Và bản thân nó cũng nằm trong cái khao khát của người Việt, đúng không anh? Đặc biệt những cái sinh viên học ở Fulbright hoặc là những sinh viên khác, nghiên cứu sinh vân vân, họ rất thích cái tính phức tạp đó. Tính phức tạp không có nghĩa là không phải là cái xấu, mà thể hiện sự đa dạng trong công việc, và khả năng tự phát triển trong nghề nghiệp, trong kiến thức, và mở rộng thêm tin tưởng vào chính mình. Thực ra nó cũng giống một cái triết học ở phương Đông của tụi em, đó là thật ra nó là đi từ cái chuyện tin vào là complexity to simplicity and then complexity to simplicity. Nó như một cái vòng tròn, là đi từ sự phức tạp rồi đơn giản, rồi phức tạp rồi đơn giản, và nhưng ở mỗi một cái vòng tròn mới thì đó là một cái progress, đó là một cái sự tiến triển, đúng không? Đúng rồi. Mà tóm lại thì thấy người Việt nói chung mà sinh viên ở Fulbright nói riêng thì họ rất là quý cơ hội, việc có cơ hội để phát triển.
quay lại một cái câu hỏi nó rất là căn bản, thì em rất muốn hỏi anh Scott là theo anh Scott á, đâu là cái thước đo hay đâu là cái nền tảng cho cái sự tin tưởng vào bản thân? Kinh nghiệm. Thực ra là có nghĩa là cái trải nghiệm của bản thân, nghiệm trong một cái môi trường, một cái bối cảnh nào đó khiến mình tin rằng là bản thân mình có value hả? Có giá trị, có thể làm được, có thể làm tốt hơn hả? Thứ nhất là cái cảm giác lòng tự trọng và cái môi trường đó đang khuyến khích cho chính mình. Tôi có con trai 6 tuổi. Mà tôi ngày càng nhận xét rằng con trai này đang phát triển rất là tốt về mặt toàn diện, rất là hài lòng, rất là niềm vui của tôi là nhìn thấy cái quá trình phát triển của con trai này. Thực ra là tôi có 4 con mà tôi chỉ nói về con trai 6 tuổi. Thì sao nhỉ? Cái nền tảng của sự phát triển đó là gì? Thứ nhất là phải cảm giác được yêu, đúng không? Nếu mình cảm giác được yêu thì sẽ ngày càng có cái lòng tự trọng. Mình có là một cái tồn tại đáng được yêu. Đúng không? Đó là nền tảng thứ nhất. Nền tảng thứ hai là có cơ hội để phát triển. Có thể tiếp cận được với nhiều người, nhiều hoạt động. Kể cả ở trong trường và ngoài trường thì có nhiều cơ hội để khám phá. Có nghĩa là mình có một cái niềm tin và có cái là mình có cái cơ hội để mình sẽ có sự tiến bộ hơn, có sự đi tiếp, đúng không anh? Không biết không, Scott, tôi không có trả lời gì đặc biệt, nhưng mà tôi chỉ biết là nếu có hai điều đó thì cái khả năng tin tưởng vào mình sẽ rất tự nhiên xuất phát thông qua trải nghiệm. Nếu có hai yếu tố đó thì bản chất con người thì muốn phát triển. Đúng không? The nature of human beings is to grow. Of course, we also want stability, crave stability. But when we're safe, when we feel loved, when we have opportunities, I believe people just grow from their own desire. It's a very natural process then. Một quá trình rất là tự nhiên, là đúng là khi con người ta họ cảm thấy họ có một cái sự tự trọng, nó được đến từ một cái quá trình trải nghiệm cái sự được yêu thương. Nhưng họ tin rằng họ quan trọng, họ xứng đáng được tôn trọng, và đồng thời nó đi kèm với cái cơ hội để được học tập, để được trải nghiệm, để phát triển thì tốt. Thế ra em rõ câu trả lời, nhưng em vẫn muốn hỏi anh Scott sâu hơn là trong hai yếu tố đó thì cái nào là quan trọng hơn? Phải gắn kết với nhau không? Nhưng mà em vẫn muốn hỏi cái nào là quan trọng hơn. Có lẽ là yếu tố đầu tiên là phải được tôn trọng. Phải ở trong một cái môi trường nào đó. Đương nhiên thì vẫn còn nhiều ví dụ con người mặc dù môi trường hạn hẹp, mặc dù không được yêu, không được yêu thương, nhưng mà vẫn tìm cách để khắc phục. Cũng khó, nhưng mà nó rất là khó, mà rất nhiều con người bị phá hoại bởi vì không có cái không gian an toàn mà được yêu thương như vậy. Nói có vẻ hơi lý thuyết quá, nhưng mà thực ra là tôi nghĩ là rất là thực tế. Em nghĩ thực tế. Em nghĩ thực tế, và trong vốn kiến thức hạn hẹp của em thì em rất là đồng tình. Bởi vì em nghĩ là nếu không có cái đầu tiên, không có cái cảm giác được tôn trọng, được yêu thương để mình tự tin vào bản thân á, thì nhiều khi mình đứng trước cơ hội mình cũng không dám tiếp cận. Mình cũng đi lãng phí đi rất nhiều. Đương nhiên con người thì có thể vượt qua được rất nhiều cản trở, nhưng mà mặt khác thì lãng phí khả năng trong con người rất nhiều. Mà khi xã hội lãng phí tiềm năng của con người như vậy là một cái gì quá là tragic gọi là gì nhỉ? Bi kịch. Đúng rồi. Rất là bi kịch. Thế ra trong những cái môi trường mà em gọi là tạm thời nó không có lý tưởng đi, và nơi đó nó có nhiều cái sự phán xét của xã hội,
làm sao một bạn trẻ bạn ấy có thể tìm lại được cái sự tự tin và để có thể phát triển tiếp trên bản thân. Well, can I just say, maybe I speak in English for a couple of minutes. This is human existence again. There's nothing special. There's nothing special about a student who goes to Harvard or Fulbright or some other, university that has prestige or something. We're all facing the same structure of human existence, the same worries, the same insecurities. And especially, at Fulbright, our students are very diverse socioeconomically. So not everybody has had great conditions to grow up in, great resources. So it's the same everywhere. Self-confidence grows by taking action, by finding some small thing in your control to do. Remember my point, autonomy. You find something you can do, even in a very difficult situation. You take action. Then self-confidence grows from that. It's not that self-confidence exists first and just everything is easy because it exists and there's some magic to discovering, unlocking the self-confidence. It grows through action, right? It grows through your belief that you don't know what's going to happen. You don't know if you're going to be successful. You're willing to take the risk. You just try. And you may be very afraid, but you try. You take one foot, you put one foot in front of the other foot. And that's the reason why you start from the beginning that self-belief is crowded on experience. Yeah, I think so. That creates the process of experience, and that's how it grows over time. Self-belief that grows by itself without validation through experience may be something cancerous, not very positive at all, right? Yeah. It could be delusional, frankly. But if it's validated by taking it, if it comes organically from your experience, it's a very beautiful and healthy thing, and natural thing. Thật ra em rất là đồng tình, có nghĩa là đó là lý do mà ngay từ đầu anh Scott đã chia sẻ là cái trải nghiệm nó nuôi dưỡng cái sự tự tin. Đúng rồi. Yeah. Và and ngược lại cũng vậy. Và ngược lại. Thì that's why là cái quan trọng là mình virtuous circle. Mình cứ hành động, mình cứ trải nghiệm và cái mình nên quan tâm đó là cái sự tiến bộ, cái progress. Mình sẽ luôn ra thành hay bại, thành công hay thất bại thì mình không chắc. Nhưng mà mình chắc chắn một cái chuyện là mọi cái trải nghiệm thì nó đều có một cái ý nghĩa, đúng không anh? Nó đều sẽ có cái kết quả nào đấy và mình cũng sẽ có một cái bài học hay là một cái growth, một cái sự phát triển nào đấy thông qua cái trải nghiệm đó. Thì cái niềm tin á, dựa trên những cái trải nghiệm như vậy thì nó tự nhiên hơn, nó có cơ sở hơn. Có cơ sở hơn. Chứ nó không phải là một cái ảo tưởng. Đúng rồi. Mà càng trải nghiệm mà như vậy thì cũng càng biết tiếp cận một cách khiêm nhường với người khác. Nói chuyện của hai anh em thì có thể quay lại vấn đề giáo dục trong bối cảnh này, bởi vì có cái câu rất hay của nhà thơ T.S. Eliot. Tiếng Anh đọc bằng tiếng Anh trước thì Hùng giúp nha. Where is the knowledge that we lost in information? Where is the wisdom that we lost in knowledge? Có nghĩa là có ba bước. Thứ nhất là thông tin. Mà thứ hai là kiến thức. Thứ ba wisdom thì sao nhỉ? Là tư duy, là trí tuệ. Trí tuệ. Gọi là trí tuệ. Nên ba mức độ khác nhau. Thông tin thì có một cái lũ lụt của thông tin trong xã hội bây giờ thì không thiếu gì. Trong điện thoại di động có rất nhiều thông tin chưa đúng nữa. Không có chưa đúng. Đúng rồi. Nhưng mà cái chỉ nói đến những nội dung hoặc là thông tin đúng thì cũng có vô tận. Vấn đề không phải là tiếp cận với thông tin. Cách đây 100 năm thì có
đúng không? Thì thông tin cơ bản thì người ta cũng chưa chắc là họ tiếp cận được với thông tin đó. Cái gì đang xảy ra trên thế giới, kể cả lịch sử của chính quốc gia của mình và khía cạnh khác nhau vân vân, thì chưa có, nhưng mà bây giờ tiếp cận được với hết. Nhưng mà làm sao xử lý được thông tin đó trở nên kiến thức? Kiến thức có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái thông tin mà có thể áp dụng được. Dạ đúng rồi. để giải quyết một cái vấn đề cuộc đời hoặc là trong xã hội. Làm sao biến thông tin trở nên một cái nguồn để giải quyết vấn đề, để trở nên kiến thức. Nhưng mà đó mới là bước thứ hai. Mà giáo dục, quá trình giáo dục bình thường thì được coi là cái đấy. Theo tôi nghĩ, làm sao áp dụng được nhiều lý thuyết, mô hình phân tích mà rất là phức tạp. Đó cũng rất là đa dạng và đủ khó đủ khó để chiếm được kiến thức, cái bước kiến thức. Nhưng mà bước thứ ba là trí tuệ. Thì có thể có được kiến thức, nhưng mà sẽ dùng được như thế nào, để theo đuổi được mục đích gì. Có lẽ là mình có thông tin, mà kể cả có kiến thức, có thể giải quyết được vấn đề này, vấn đề kia, nhưng mà nên theo đuổi giá trị gì trong cuộc đời. Đó là vấn đề trí tuệ, mà không thể dừng lại ở bước ở khâu kiến thức được. Có nghĩa là cái phần kiến thức nó sẽ có cái sự giới hạn là cái mức độ ứng dụng, còn khi chuyển qua trí tuệ có nghĩa là mình đã thật sự dùng nó cho một cái đời sống lớn hơn, nó lớn hơn những cái không gian cụ thể của phần kiến thức, đúng không anh? Cho nên trong hiện nay thì có AI, công nghệ gì? AI, trí tuệ nhân tạo. Trí tuệ nhân tạo. Trí tuệ nhân tạo thì trí tuệ nhân tạo rất giỏi về cái khâu kiến thức. Thực ra là bây giờ thì có thể nói là rất nhiều kiến thức thì nằm ở trong các hệ thống trí tuệ nhân tạo, mà sẽ ngày càng nhiều, sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề nhỏ, rất nhiều chức năng trong xã hội thông qua việc program AI cho nó có được cái đầu ra phù hợp để giải quyết được. Nhưng mà không thể trả lời được câu hỏi chính là nên giải quyết vấn đề gì với giá trị như thế nào. Khi hai giá trị con người mâu thuẫn với nhau hoặc là có căng thẳng với nhau, chẳng hạn hiệu quả một mặt và công bằng mặt khác, thì nên giải quyết như thế nào cho đúng. Trí tuệ nhân tạo không thể đưa cho mình cái câu trả lời đó, bởi vì nó xuất phát từ hệ thống giá trị con người. Mà không có câu trả lời đúng hoặc sai đối với câu trả lời đó. Chỉ có câu trả lời mình tin vào đó, mình cho phù hợp cho xã hội của chính mình và cho giá trị của chính mình đề ra, có phù hợp hay không. Em rất thích cái ý này anh Scott, em rất thích ý này. Đúng là trí tuệ nhân tạo nó rất khó để đưa được cái câu trả lời cho những vấn đề như vậy, bởi vì nó không phải là nó không thể là một câu trả lời tuyệt đối được. Không phải là vấn đề kỹ thuật. Nó vấn đề kỹ thuật, nó không thể là có một cái formula, một cái công thức là 70-30 hay 80-20 hay là 90-10. Mà em rất thích cái ý đó là khi đó là cái câu trả lời là cái thứ mình tin tưởng vào. Mình lựa chọn tin tưởng và mình lựa chọn đeo đuổi trong cái cuộc đời của mình, đúng không anh? Đúng rồi. Đó mới thấy lại là quay lại cái chữ self-belief, cái sự tin tưởng bản thân nó quan trọng đến nhường nào. Tại nếu mình không có cái sự tin tưởng bản thân đó thì giống như mình bước trong một cuộc đời mà mình không có một cái kim chỉ nam, không có cái navigation. Đúng rồi, không có navigation được. Và hơn thế nữa, trong giai đoạn AI này thì nếu những người dùng AI mà không có tin tưởng vào mình như vậy, bởi vì không có xuất phát từ cái giá trị trí tuệ con người thì sẽ đem lại những cái tiêu cực.
Yeah. Thì sẽ không dùng được AI cho tốt cho bản thân mình và cho xã hội nữa. Em cũng muốn một câu hỏi nữa, rất là muốn steal cái chất xám của anh Scott, đó là em biết là thực ra các bạn trẻ luôn được nghe một lời khuyên là hãy tập trung một con đường của bản thân, cái là mỗi người có một cái con đường riêng. Everyone have our own unique path to success. Và mình nên tập trung vào cái sự tiến bộ, cái progress. Nhưng thực tế là khi các bạn expose to là các bạn ấy được, em không biết nên dùng từ được hay không, nhưng mà khi bạn ấy tiếp cận một thế giới nó bùng nổ xoay xung quanh các bạn á, đúng rồi, thì các bạn ấy sẽ bị những cái áp lực của những cái là social norm for success. Social norm for success. Đó là những cái khung thành công nói chung. Thì từ góc độ của anh Scott thì anh có cái lời khuyên nào cho các bạn là làm sao mà để mình có thể tập trung vào bản thân để mà mình phát triển con đường riêng của mình không anh? Tại vì nó từ cái quan sát thiện kiến của em á, thì thực ra cái này nó rất là challenging, nó rất là thách thức cho cái chuyện self belief, cho cái niềm tin vào bản thân. Mình nghĩ mình tốt, mình nghĩ con đường này đúng, nhưng mà bạn bè xung quanh mình, gia đình xung quanh mình, thế giới xung quanh mình pump park, gọi là tấn công những thông điệp no, it's not right. Thì trong trường hợp đó thì cái lời khuyên nó như thế nào anh? Đó chính là vấn đề cuộc đời. Vấn đề cuộc đời. Cả một quá trình cuộc đời. Cả cuộc đời phải giải quyết đúng không anh? Câu chuyện cuộc đời. Mà đã quay lại vấn đề đó. Nhà triết học đúng, philosopher Friedrich Nietzsche cách đây 150 năm. Một trong những nhà triết học gây tranh cãi nhất thế giới luôn. Thì nói là con người thì phải qua ba giai đoạn về mặt lý thuyết. Thứ nhất là giai đoạn camel là gì? Con camel. Con người giống như camel. Just put all of your burdens on me and your values around your expectations, and I will carry your expectations and try to do a good job. Right? Có nghĩa là giai đoạn đầu tiên của cuộc đời thì giống như lạc đà, mình sẽ có thêm một cái bú, nó chính là một cái gánh tất cả những cái kỳ vọng, những cái áp lực, những cái mong đợi của mọi người, có thể là gia đình, bạn bè, là xã hội lên mình. Lên mình. Cố gắng đáp ứng được. Như con 6 tuổi của Scott muốn làm cho bố mẹ vui và tự hào. Ok, cái đấy thì đương nhiên và cũng tự nhiên và tốt thôi. Nhưng mà con người muốn trở nên trưởng thành, thì phải bước vào giai đoạn 2 là trở nên lion, sư tử. Có nghĩa là từ chối cái giá trị của bên ngoài, bắt đầu cô độc hơn, tư duy cô độc hơn. Hoặc là có thể nói là không phải một cái gì dramatic quá như sư tử, nhưng mà tư duy phản biện, the critical thinking, bắt đầu suy nghĩ lại về cái này và cái kia, không nhất thiết phải chấp nhận cái này cái kia, bắt đầu suy nghĩ cho mình đó. Và thông qua giai đoạn đó bắt đầu từ chối những gì xuất phát từ bên ngoài. Nhưng mà giai đoạn thứ 3 là trở nên tinh thần giống như a child again. Có nghĩa là gì? Sáng tạo, khơi mở, creative. Chủ yếu là creative. Nietzsche muốn nói là nó có thể không phải riêng từ chối giá trị của người khác, mà bắt đầu hợp tác với họ để xây dựng lại những cái hệ thống giá trị mới. Create.
đúng không anh? Recreate, Recreate. Recreate or co-create. Yeah. Cùng nhau hình thành một cái khung giá trị mới. Trong một cái xã hội cũng có nhiều người khác cũng đang làm như vậy, mà hợp tác với họ để làm, tìm người để hợp tác với họ. Yeah. I think it's a beautiful theory anyway. It's just something to think. And these three phases, right? It's not everybody has, and it's not chronological. It's not like you're 18 years old, so you become a lion. No. It's just like we all have these movements inside of us. But my advice is don't give up on the process, right? Quay lại lời khuyên thì Hùng nói là có lời khuyên gì thì đừng có từ bỏ cái quá trình đó. Bạn hãy đi tiếp, đúng không ạ? Hãy đi tiếp. Đó là quá trình cả đời, quá trình trải nghiệm. Thông qua trải nghiệm sẽ tìm đường. You'll find a path to the clearing, a path to the light of self-insight and understanding. And you'll never stop, Hành trình cả đời, mọi thứ nó sẽ diễn ra cho tất cả mọi người. Mọi người đều phải đi qua những cái quá trình đó. Đừng có give up, don't give up the process. Đừng từ bỏ cái quá trình, hãy tiếp tục đi tới. Tin tưởng vào bản thân. Hãy hành động, hãy trải nghiệm. Vì khi tin tưởng, khi hành động, khi trải nghiệm đó sẽ xây dựng ra một cái sự tự tin một cách tự nhiên, đúng không anh? Mà lời khuyên khác là just be self-reflective. Một cách rất là thực tế, là suy nghĩ lại về cuộc đời của mình, về những gì mình đang làm. Nếu các bạn đang nghe podcast này thì chắc chắn là họ đang làm như vậy rồi, đúng không? That's a self-selected audience. They're already on the path, right? They're already asking themselves, what should I do to be a better person? What can I do to grow? So they're already on the path. Just keep doing that. Keep a diary, write. Ví dụ một cái nhật ký, ghi lại hành trình mỗi ngày, nhìn lại, phản tỉnh lại. In English, there's a phrase, the self-reflective practitioner. Self-reflective practitioner. Practitioner is somebody doing something in the world. Anybody can be a practitioner. Nó không phải riêng người chuyên nghiệp đâu, mà có nghĩa là trải nghiệm, sau đó suy nghĩ lại cái gì đã xảy ra, sau đó hành động. Người lặp đi lặp lại cái hành động đó. Cái quá trình từ hành động sang suy nghĩ lại, hoặc là reflect lại về cái trải nghiệm đó, sau đó hành động lại. Đó, phần rất là quan trọng. That's how you grow. That's how you grow. It's by anh có biết không? Anh có khi mà đưa cái lời khuyên này, nó đã cho tụi em một cái gợi ý vô cùng hay cho cái tựa của cái tập nói chuyện này. Đó là hãy tin tưởng vào bản thân. Don't give up the process. Don't give up the process. Don't give process up the process of action, reflection, revision, try again, and just keep going. That is the process that's the structure of human life. That's what it means to grow. It's true if you're a university student. It's also true if you're a 6-year-old. And if you don't feel the love for what you're doing around you, find the self-love to carry on, care about yourself. That can also be a source of inspiration for you. Because sometimes we're surrounded by negative people or institutions. Sometimes the environment is just not good for us. You have to find the self-respect and self-love to motivate this process too. And people can do it. So many people have done that. Anh Coach biết không, anh Coach vừa tóm tắt lại toàn bộ hành trình mùa 4 của Education luôn đó anh. Có nghĩa là giống như là lúc này em có hỏi khó anh là đâu là cái nền tảng của cái chuyện là xây dựng cái sự tự tin vào bản thân. Anh có bảo là một, đó là cái sự tự trọng đến từ những cái trải nghiệm được yêu thương, được tôn trọng. Thứ hai, nó là một cái môi trường mà mình có nhiều cái cơ hội để trải nghiệm, để học tập, để phát triển á. Thì em có hỏi khó anh là cái nào nó quan trọng hơn. Thì anh có trả lời em là cái số 1 nó quan trọng hơn, là mình cảm giác được tôn trọng, được yêu thương, được trân trọng.
Và em cũng hỏi tiếp câu hỏi khó hơn cho anh nữa là trong trường hợp không có cái đó thì sao? Thì anh cũng đã trả lời cho em cái ý đó là nếu mình chưa có may mắn hay chưa có tìm được cái sự yêu thương đó thì mình cũng nên học cái cách yêu thương bản thân. Chấp nhận bản thân, yêu thương bản thân, tôn trọng bản thân, thì từ đó mình cũng sẽ nhìn thấy mình sẽ luôn tìm được cái cơ hội phát triển, cho dù mình ở một cái môi trường mà mọi thứ đang không thuận lợi. Thì anh đang vừa giúp em tóm tắt toàn bộ cái câu chuyện của Education mùa 4 luôn ấy. Very well. Recap anh. You just recapped so well. Thank you, Hùng. Cảm ơn rất nhiều đã tóm lại một cách bài bản hơn so với Scott nói. Khán thính giả của em không có thích em tóm lại đâu, em hay bị mắng lắm khi mà em cố gắng tóm tắt lại. Nhưng mà phải thống nhất với nhau là con người là một cái gì wonderful. You know? There's so much potential. Human potential is a beautiful thing. Even in the darkest places, the flower can grow, can bloom. Even in the soil that is it's not conducive to growth, but something inside people wants to grow. Of course, it doesn't always happen. And that's a tragedy of society, right? To not create those conditions. But even in the darkest hour, even in the darkest places, something good can happen if you love yourself, respect yourself, and are willing to do this process of action, reflection, revision, action again. If you haven't done that, you can learn to do that. You can learn to do that. Tức là nếu mà bạn chưa làm thì bạn có thể học cái cách làm. It happens all the time. People have gone before you and have made this work. But believe that. And you're not alone, You're not alone when you do that. Chúng ta không có một mình khi chúng ta làm điều đó, và đặc biệt là thật ra những cái bạn khán thính giả nghe Education đang bắt đầu rồi đấy. Bởi khi các bạn chọn nghe cái buổi nói chuyện này, chọn nghe đến tận cái phút giây này thì các bạn ấy đang lựa chọn cái cách là học để tin tưởng bản thân hơn, đúng không anh? Đúng rồi. Going back to information, knowledge, wisdom, that's the beginning of wisdom. That insight, it's just a small insight, but that's all it takes. That insight is the beginning of wisdom. And everything grows from that. Ok, em một lần nữa em thay mặt ekip của Education rất là biết ơn. Thank you so much. Anh Scott. Xin lỗi, tiếng Việt của Scott ngày càng kém đi. Đó là vấn đề anh. Vấn đề là mình cần học tiếng Việt nhiều hơn. Thực ra là ngược lại với phát triển. Đúng, mình phải tiếng Việt tốt hơn. Càng phức tạp càng kém đi. Không, tụi em dùng từ biết ơn. Biết ơn trong tiếng Việt is a gratitude. It's not just thank you, it's just a gratitude. Tụi em rất là biết ơn sâu sắc cái chuyện mà anh Scott đã dành thời gian bận rộn của mình đến với Education, đi chia sẻ với tụi em. Và em rất là biết ơn anh đã rất là nỗ lực chia sẻ bằng tiếng Việt trong hơn 60 phút vừa rồi. Thật sự là khi mà chuyển qua tiếng Anh là em thấy anh là mình hơn. Nhưng mà tiếng Việt của anh cũng rất là tuyệt vời anh nè, rất là tuyệt vời. Tụi em rất là biết ơn anh điều đó. Em rất biết ơn bởi vì những cái chia sẻ nó rất là nền tảng của anh. Anh vừa cho tụi em một cái tóm tắt rất hay của cả một mùa 4. Anh đồng thời anh cũng cho tụi em một cái gợi ý rất hay cho các headline của buổi nói chuyện này. Em cực kỳ yêu Don't give up the process. Believe in yourself. Don't give up the process. You're not alone. Keep working. You are not alone. And you start doing it already. Yes. When you're listening to this episode. Đúng rồi. Cho nên các cái người đang nghe và xem bây giờ thì cũng biết ơn đối với Hùng Võ. Nói thật. Bởi vì các cái mùa 4 này thì đã đi sâu vào chuyện đề này, rất là giúp nhắc lại cho họ they're not alone. Mọi người không một mình, anh Scott không một mình, em không một mình, tất cả ekip mình không một mình, và những người khán giả cũng không một mình. Có rất nhiều người giống như chúng ta vẫn đang tiếp tục đeo đuổi một cái khát vọng, một cái niềm tin lớn hơn bên trong mình. We are better than that. We're better than that. We are better than that. Yeah. Absolutely. Em vẫn tham hỏi một câu hỏi cuối trước khi kết thúc. Câu hỏi khó nhất, câu đúng hỏi không? Dạ không. Mình phải khúc cuối mình phải hiền lành chứ anh.
Em rất muốn hỏi anh với tư cách là chủ tịch kiêm hiệu trưởng Đại học Fulbright Việt Nam, nhiệm kỳ tiếp theo, đâu sẽ là một cái khát vọng cũng như một sự lạc quan, niềm tin của anh Scott về những cái sứ mệnh mà Fulbright sẽ làm để giúp cho những bạn sinh viên tại Đại học Fulbright cũng giống như là những cái bạn sinh viên họ có ở những trường đại học khác có thể ảnh hưởng bởi cái tinh thần tích cực của Đại học Fulbright á. Tôi nghĩ là lấy sinh viên làm trọng tâm của việc đổi mới giáo dục trong hệ thống giáo dục bậc đại học là cái khát vọng của Fulbright trong những năm tới, bao gồm những bước như thế này là làm cho experiential learning. Experiential giáo dục trải nghiệm, giáo dục thông qua trải nghiệm bên trong nhưng mà cũng bên ngoài, rất nhiều cơ hội để tiếp cận được với thế giới ngoài lớp. Trong lớp thì rất là quan trọng, thì ngày càng đang tập trung cải thiện cái quá trình học tập trong lớp, cái đó sẽ tiếp tục cải thiện, nhưng mà ngoài lớp cũng rất là quan trọng, thì có cơ hội để tiếp cận được với xã hội, để giúp hợp tác với nhiều người để giải quyết vấn đề này, vấn đề kia, để đi sâu vào cái thực tế, theo đuổi sự thay đổi tích cực trong xã hội, vô cùng quan trọng. Hoặc là học nước ngoài nữa, vân vân, để có được exposure to other countries and situations, pushing yourself out of the comfort zone. Để khuyến khích sự phát triển của từng sinh viên. Điều đó thì sẽ là lấy cái khái niệm này làm trọng tâm của tất cả mọi điều đang làm ở Fulbright. Em rất là cảm ơn anh Scott đã có cái phần chia sẻ với tụi em. Em cũng xin mượn lại 2 cái ý anh nói để share lại với anh là you are not alone and you have been doing it already. Yes, absolutely. Cảm ơn anh, cảm ơn Thank you. Anh đã có mặt ở Việt Nam cùng với hành trình của Đại học Fulbright. Em rất là tin tưởng là anh sẽ cùng với cộng sự, cùng với tất cả mọi người, chúng ta sẽ cùng chung tay để đem đến nhiều thứ có giá trị hơn cho sinh viên và người trẻ Việt Nam. Em rất là cảm ơn anh. Cảm ơn rất nhiều. Biết ơn đối với Hùng Võ, cũng là đối tác rất là quan trọng và có ý nghĩa đối với Fulbright. Em cảm ơn anh. Cảm ơn. Chắc là anh chào tạm biệt mọi người. Tạm biệt mọi người. Hy vọng là sẽ gặp lại trong 10 năm. Xin chào các bạn. Chúng ta đã vừa hoàn thành xong buổi nói chuyện thứ 8 cũng như là buổi nói chuyện cuối cùng của Education mùa thứ 4. Rất cảm ơn Chủ tịch và Hiệu trưởng Đại học Fulbright Việt Nam, bác Scott Fison. Và Hùng xin bạn phép là trong nguyên một buổi nói chuyện đã xưng là anh, để buổi nói chuyện thân tình hơn, cởi mở hơn. Và Hùng tin là chắc là chúng ta đều cảm nhận được cái năng lượng rất là thân thiện, rất là nhiệt tình và cũng như là yêu quý Việt Nam, có nhân duyên với Việt Nam từ phía anh Scott. Hùng tin tưởng là chúng ta sẽ có nhiều cái buổi nói chuyện, nhiều cái cơ duyên nói chuyện khác với anh Scott ở Education hoặc một cái platform khác trong tương lai, để nghe anh tiếp tục kể về cái sứ mệnh mà truyền cảm hứng của anh tại Việt Nam cùng với Đại học Fulbright. Và chúng ta sẽ còn chờ đợi một tập cuối cùng, tập tổng hợp đặc biệt, tập 9 vào tuần sau để khép lại toàn bộ mùa 4. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.